Hi, welcome back to Shubi Lulu và mình là Lu đây. Ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn đi xa một bữa. Và ngày hôm nay mình quyết định sẽ đi tới Wakayama, một thành phố nằm ở phía nam của Osaka. Nó không thuộc Osaka, nó là một thành phố khác và thuộc một tỉnh khác. Và đây cũng là lần đầu tiên mình tới Wakayama nên là chúng ta đi thôi. Nếu bạn khởi hành ga Osaka thì có hai lựa chọn cho bạn đi đến Wakayama. Một là theo Osaka Loop Line, tức là line màu đỏ. Có một chuyến đi thẳng tới Wakayama và rơi vào khoảng 1 tiếng 30 phút. Cái chuyến này thì rẻ hơn cái chuyến còn lại. Cái chuyến còn lại thì đi chỉ mất 1 tiếng 3 phút thôi, chênh nhau rơi vào tầm khoảng 27 phút. Thì nếu bạn không vội thì mình khuyên nên đi theo cách 1. Wakayama thì không phải là một thành phố lớn ở Nhật. Thế nhưng mà rất ít người đi du lịch ở Nhật có biết đến Wakayama. Đây là một cái thành phố mà nằm ở phía Tây và giáp phần lớn với cả biển. Nên là khí hậu, môi trường, đất đai, biển nọ kia đều rất là ưu ái cho nơi đây. Cái vẻ đẹp rất là đẹp. Và không thua kém gì Yamanashi, nơi có núi Phú Sĩ cả. Bởi vì là vừa mới đến Wakayama thì cũng vừa gần trưa luôn, nên là mình ghé quán mì nổi tiếng nhất ở đây, đó chính là quán mì Marui. Quán mì này thì có món ramen thần thánh mà nghe như là du khách ở đây, mọi người, ngay cả người Nhật cũng recommend cho mình. Đó là đây là một cái quán mì mà rất là đặc biệt ở Wakayama. Cái hương vị ở đây thì hoàn toàn khác so với phần còn lại của nước Nhật, nên là mình cũng muốn đến đây ăn thử. Là bát Shin Ramen, lựa chọn của mình ngày hôm nay tương đối là khác với mọi lần. Bởi vì thường là mình vào bất cứ quán mì nào thì mình cũng sẽ ăn cái vị cơ bản trước. Nhưng mà vị này thì mình thấy ở trên Google Maps mọi người review rất là nhiều, nên là mình cũng muốn ăn thử. Cái cảm nhận của mình sau khi mà ăn cái bát mì này thì nó không được cay như mình kỳ vọng. Nhưng mà hương vị thì rất là cá, rất là đậm chất cá, biển và rất là ngon. Hôm nay đi bộ ngoài trời có cảm giác như là ngoài nó nóng hơn 40 độ, nên là hôm nay tóc tai buộc hết lên và đi đường không có mũ nón gì nên rất là nắng. Các bạn thông cảm nhá, ngày hôm nay nhìn hơi vã tí. Nếu mà nào follow Instagram mình sẽ biết là mình rất là mê sushi, mà tiện ở trên bàn ở đây họ có đặt sushi nên là mình sẽ ăn thử một miếng. Đây là bản đồ Wakayama và chỗ đầu tiên mình sẽ tới ngày hôm nay chính là lâu đài Wakayama và thưởng thức trà ở phòng trà Wakayama. Tuy là không nổi tiếng bằng lâu đài Osaka và các lâu đài khác ở Nhật, nhưng mà lâu đài Wakayama thì cũng rất là đẹp và nổi bật với khuôn viên bonsai, vườn bonsai, cây cảnh cùng với cả đá non bộ, vân vân và vân vân. Và khác với cả lâu đài Osaka thì lâu đài Wakayama là một tổng thể gồm có lâu đài, vườn bonsai, phòng trà, sở thú và gần như tất cả mọi thứ đều miễn phí. Nếu mà bạn tham quan phòng trà và tham quan nội cung, tức là ở phía bên trong của lâu đài ấy, thì sẽ mất vé. Còn lại thì các bạn đi lại tự do, ra vào tự do, kể cả sở thú nha. Nên là nếu có dịp mà đến tham quan lâu đài Wakayama thì mình khuyên các bạn nên dành một ngày để đi bộ ở phía trong. Bởi vì là lâu đài rất là đẹp và có rất là nhiều điểm tham quan. Và hầu hết những điểm đến ở đây thì đều miễn phí, trừ khu vực phòng trà và khu vực nội cung nhá. Nên là mình khuyên các bạn nếu có thời gian thì nên đi. Ở trong khuôn viên của lâu đài Wakayama thì là có rất nhiều ninja. Những người ninja này thì không phải là sát thủ chuyên nghiệp như trong phim chúng ta từng biết, mà họ chính là những hướng dẫn viên free. Họ rất là tận tình giúp đỡ bạn khi mà bạn muốn hỏi đường, và họ còn có biết nói cả tiếng Anh nữa. Nên là đừng ngần ngại nếu như mà bạn cần sự trợ giúp từ phía họ. Bây giờ chúng sẽ bắt đầu tham quan ở phía trong nội cung bằng 2 tấm vé mà mình vừa mới mua ở đây. Và mình cùng với cả cameraman sẽ đi vào trong lâu đài. Và đường vào lâu đài thì có rải rất là nhiều sỏi trắng. Lâu đài Wakayama từng là nơi ở của Kishu Tokugawa, là một trong số 3 gia tộc mà có quyền thế bậc nhất thời Edo.
Ở đây thì trưng bày rất là nhiều hiện vật của thời Edo và gia đình Tokugawa, gồm có tranh ảnh, vũ khí chiến đấu, áo giáp, đạn dược, binh pháp, thư từ, tranh ảnh. Tất cả là đều đủ thủ công từ thời Edo. Nếu ai đến Wakayama mà không ghé thăm qua lâu đài Wakayama thì đây quả là một sự thiếu sót. Bởi vì ban đầu mình cũng nghĩ là lâu đài Wakayama và lâu đài ở Osaka thì cũng không có gì khác nhau. Nhưng mà trên thực tế sau khi mà đi thăm thú rồi mình mới thấy là hai lâu đài này không hề giống nhau. Nếu mà có giống nhau thì có chăng chỉ là kiến trúc và nội dung ở bên trong thôi. Bởi vì là lâu đài nào thì phía bên trong cũng là một cái bảo tàng cả. Nhưng mà lâu đài Wakayama thì có nhiều khu vui chơi hơn so với cả lâu đài Osaka. Tuy rằng là cái diện tích thì nó không rộng bằng. Sau khi mà tham quan hết nội dung phía bên trong của bảo tàng lâu đài Wakayama thì mình sẽ lên trên Tenshukaku, tức là trên đài quan sát của lâu đài Wakayama. Đẹp từ tháp Tenshukaku nhìn ra thì có thể nhìn thấy toàn cảnh 360 độ của thành phố Wakayama. Và bạn có thể nhìn thấy ở đây thì có một cái kính phóng đại ở đây, dành cho bất cứ bạn nào mà muốn ngắm cảnh một cách rõ ràng hơn thì có thể bỏ 100 yen vào và có thể xem bên trong vòng 40 giây. Lần đầu tiên mình nhìn trong cái ống nhòm đó thì mình cũng chẳng thấy gì cả. Nhưng mà có lẽ là với những người mà có kỹ năng xem kính phóng đại thì chắc là các bạn sẽ biết thôi. Còn mình thì mình không có hứng thú xem cái kính phóng đại này lắm. Từ mô hình này thì chúng ta có thể nhìn bao quát được khuôn viên của lâu đài và đường lên lâu đài. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đến sở thú ở trong khuôn viên lâu đài Wakayama nha. Đi theo mình. Đây là lời chào mừng đến từ em gấu. Nhưng mà thực tế nhìn em gấu trông có vẻ không chào mừng lắm. Trong vườn thú này thì gồm có mấy em thỏ này, một con rái cá đang bơi lội ở dưới, và rất là nhiều chim cánh cụt ở phía trên. Nhưng mà nhìn chung là các em ấy không có vẻ thân thiện lắm. Đây là mấy con gà và mấy con hươu nai. Mình không nhớ chính xác đây là con hươu con nai nữa. Còn đây là con gì thì tạm thời mình chưa biết. Nhưng mà mình chỉ biết là nó đang bị cách ly với 3 con còn lại thôi. Trông có vẻ không vui lắm. Còn đây là lạc đà. Lạc đà nhìn dễ thương quá à. Các em nhỏ thì được xếp hàng để cho lạc đà với cả dê ăn. Đây là vườn công như ở trong Bách Thảo. Đây, cho dê ăn này. Nhìn dễ thương không? Đây là mấy em cừu, nhìn cũng dễ thương nữa. Còn đây là dê trắng. Mấy em này đang tạo dáng để cho chụp ảnh. Còn đây là chú vẹt rất là kỳ lạ nha. Bởi vì ở bên ngoài có biển là chú vẹt này rất là ghét tiếng ồn. Rất là kỳ lạ đúng không? Và đây là một chiếc biển cấm rất là dễ thương. Ta sẽ đi sang khu vườn của các loài chim nào. Đây là hồng hạc nè. Ở dưới hồ kia còn có cả thiên nga này. Mấy con bạch bạch đằng kia ấy, nó là con vịt đấy. Đó, vịt nè, vịt bầu không á. Và tất cả các lồng này thì đều có lưới để mấy em này không thể bay ra ngoài. Bay đi biến mất rồi thì còn đâu là phòng thú nữa. Thế là hết sở thú nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến phòng trà. Các bạn muốn vào phòng trà thì sẽ tùy theo số lượng các bạn uống. Thì mỗi một phần ăn và uống trà thì sẽ rơi vào khoảng 430 yen nhá. Rất là rẻ thôi nên là nên thử. Phòng trà thì rất là Nhật nha. Ở trong phòng trà thì chỉ đơn giản như thế này thôi. Và hiện tại thì đang có corona nên là muốn vô phòng trà là phải xịt khử khuẩn, đeo khẩu trang và không được vô phía phòng có chiếu nhật kia.
Đây là tách trà mình được nhận, gồm có trà và wagashi. Cách uống trà thực tế thì rất là rườm rà, nhưng bởi vì bây giờ người Nhật cũng sống trong thế giới hiện đại, không cần phải rườm rà như vậy nữa, nên chỉ cần cầm bát bằng tay trái và xoay 3 lần bằng tay phải về phía đồng hồ theo chiều kim đồng hồ là bạn có thể thưởng trà được rồi. Người Nhật thường ăn kèm một vài loại bánh kẹo wagashi, tức là bánh kẹo Nhật, để tăng thêm hương vị cho trà. Như mình được nhận đây thì là yokan, tức là một loại bánh kẹo ngọt của Nhật, được làm bằng bột thạch và rất là ngọt. Nhưng mà ngọt đến mấy thì sau khi ăn một miếng và uống một ngụm trà thì vị trà trở nên ngon hơn rất là nhiều. Định nghĩa về wagashi thì ở trên Google có rất là nhiều, nhưng mà mình có thể tóm gọn lại là wagashi là gồm có những bánh như daifuku, mochi hay là yokan thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video tham quan lâu đài Wakayama cũng như là thưởng trà tại vườn của lâu đài này với mình. Hy vọng là các bạn đã thích video này. Và tất nhiên là chuyến hành trình tới Wakayama của mình chưa hết, nên là hãy đón xem phần sau vào thứ 5 tuần tới trên kênh YouTube của mình nha. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ.